ngày chưa có điện thoại, chưa có wifi có được không? Có bao giờ bạn ước mình bắt đầu quay lại những ngày chưa có tiếng mẹ gọi dậy ăn cơm nóng, chứ không phải chuông báo thức réo lên hồi hay dòng tin nhắn radio nhỏ xíu, vài đứa bạn hàng xóm vào những buổi chiều rong ruổi ngoài đồng, thả diều, story ai vừa mới úp cũng chẳng phải vội vàng trả lời tin nhắn hay email. Mọi thứ bây giờ nhẹ hơn, chẳng thể quay ngược thời gian, nhưng ta vẫn có thể chọn sống chậm lại. Tắt wifi một buổi chiều, cất điện thoại đi một chút, ngồi thật yên,